Mercedes-AMG GTS là mẫu xe thể thao ra đời nhằm thay thế dòng SLS. Đầu năm 2015, chiếc Mercedes-AMG GTS đầu tiên được nhập khẩu chính hãng về Việt Nam cùng mức giá 8,2 tỷ đồng. Cách đây vài ngày, những người đam mê xe cả nước xôn xao bởi thêm một chiếc GTS Edition 1 được nhập khẩu về Việt Nam. Đây là phiên bản đặc biệt, có nhiều khác biệt về ngoại hình so với GTS tiêu chuẩn. Xin chào các bạn, bên cạnh tôi đang là chiếc Mercedes GTS Edition 1. Đây là chiếc xe được phát triển từ mẫu GTS tiêu chuẩn. Và sau đây chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu chiếc xe có điều gì đặc biệt. Ngoại thất đen mờ kết hợp với sợi carbon, chiều cao thấp, lưới tản nhiệt thể thao cùng nắp cao bô dạ khiến GTS như một chiếc xe đua thực thụ. Chúng ta có thể thấy chất liệu sợi carbon được sử dụng khắp nơi trên xe như cánh chắn gió phía sau, nóc mui và trong nội thất. Cánh gió lớn bằng sợi carbon không chỉ tăng thêm tính thể thao mà còn giúp chiếc xe ổn định hơn ở vận tốc cao. Và đặc biệt cánh gió này không thể gấp gọn như trên GTS tiêu chuẩn. Vô lăng thể thao ba chấu được khắc dòng chữ Edition 1 trên nhôm. Theo chủ nhân, chiếc xe GTS Edition 1 có giá sau thuế tại Việt Nam sắp xỉ 10 tỷ đồng. Chỉ riêng ngoại thất ốp carbon đã có giá 219 triệu đồng. Hệ thống phanh hiệu suất cao AMG có giá 349 triệu đồng. Ngoài ra, các chi tiết ốp carbon nội thất, thiết bị điện tử tiên tiến khiến xe đổi giá thêm hàng trăm triệu đồng nữa. Chủ xe cũng tiết lộ lý do anh chọn GTS thay vì các siêu xe Italy như Lamborghini hoặc Ferrari, bởi đây là dòng xe phù hợp với đường sá Việt Nam, độ cao gầm khoảng 13cm, tương đương với xe sedan, nên có thể dễ dàng chạy qua các gờ giảm tốc hoặc mặt đường xấu. Ngoài ra, GTS Edition 1 còn có 4 chế độ lái, bao gồm C, S, S Plus và Race, phù hợp với những cách vận hành khác nhau. Khi chạy trên đường Sài Gòn, người lái bật chế độ C đem lại cảm giác thật sự thoải mái, không quá căng thẳng như điều khiển những chiếc xe hiệu suất cao khác. Tuy nhiên, cũng như đa số mẫu xe tăng áp khác, tiếng bô trên GTS Edition 1 chưa thật sự ấn tượng nếu so sánh với đàn anh SLS.